You've been shutting me out. I start to reach for the sky and nothing's falling down. Ooh, everybody knows how the story goes, but fairy tales have been lying to me. Every time I try, you just run and hide. Now I'm finally feeling free. Tell me, can you see me now while I rise above the crowd? Who would've known I'd make it out your broken world? No, you thought you tore me down. I'm not giving up now, you know. So tell me, can you see me now, rising above, and nothing's stopping me now. And nothing's stopping me Hôm nay là ngày thi Trương của cửa hàng tại trong siêu thị Nhân ở Chí Minh. Mình là Trâm, một em rất là thân thiết của Trương và chị Ngân. Mình đã dùng sữa cô lớp baby từ hồi bé của mình chào đời tới bây giờ là đã 2 năm mấy rồi. Hôm nay rất là vui được tham dự buổi khai trương của anh chị, cũng là một người anh và một người chị rất là thân. Và cũng rất là vui nữa là tại vì hôm nay là quay trúng thưởng được một xe lắc của cô lớp baby tặng. Cảm ơn cửa hàng sữa Anh rất là nhiều đã cho